Chào các bạn, hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau vào bếp làm món bánh bao nha. Để làm món bánh bao này thì gồm có hai công đoạn. Công đoạn thứ nhất là mình sẽ làm vỏ cái bánh bao. Và cái phần vỏ này thì mình chọn cái hiệu con gà trống, thì mình không cần phải trộn gì nữa. Nhưng mà mình vẫn sẽ cần phải là đường, là hai cái thìa đường đó, cộng với cả một chút dầu ăn và một cốc sữa. Nhưng mà ở đây thì mình không để sữa ở đây. Còn cái phần nhân thì gồm có thịt này và cái củ hành tím này để mình ướp cùng với thịt, cộng với cả lạp xưởng và trứng. Ngoài ra thì nhân mình sẽ trộn thêm với cả mộc nhĩ và kim miến thôi. Chúng mình cùng làm nha. Trước tiên thì mình đập hành nhỏ ra và băm đều để trộn vào trong cái thịt kia cho nó thật thơm. Sau đó thì các bạn xay nhỏ mộc nhĩ ra. Nếu như mà các bạn mà cho cái hành vào trong cái cối xay này, xay trước đi thì nó vẫn còn cái độ thơm của nó ấy, thì mình làm cùng với cả mộc nhĩ này thì cũng càng ngon. Các bạn cứ xay nhỏ ra và cho vào trong cái thịt kia. Những cái số lượng này thì mình để vào trong cái phần mô tả dưới của cái video nhé các bạn. Đây là phần ướp nhân nha. Ở đây thì mình cho là hơn 2 thìa, tức là 2 thìa rưỡi cái bột canh đó, bột súp gà ấy, cộng với một thìa nhỏ nhỏ của cái mì chính và cộng với cả một thìa nhỏ nữa, chưa đầy một thìa đâu, cái hạt tiêu. Sau đó thì các bạn trộn đều lên. Tức là trong cái phần thịt này là mình đã có thịt này, có mộc nhĩ và hành và gia vị mì chính, hạt tiêu. Các bạn đảo đều lên thôi cho nó ngấm thịt. Sau khi mà trộn đều thịt lên rồi thì các bạn cắt miến vào nha. Miến này bắt buộc là các bạn phải cho để cho nó hút hết cái lượng nước đi, không thì nó sẽ bị sũng vào đó. Ở miến này thì mình dùng cái hiệu Good kìa, bởi vì nó rất là mềm và ăn nó mềm và nó ngon. Các bạn cứ đảo đều nó lên thôi. Sau đó thì các bạn có thể cho thêm một chút hạt tiêu nếu mà mình muốn ăn thơm hơn đó. Sau khi xong rồi thì các bạn bọc nó và để chừng khoảng tầm 30 phút cho nó ngấm. Rồi sang phần trứng và lạp xưởng nha các bạn. Các bạn luộc chín trứng ra, xong rồi mình vớt ra. Rồi sau đó thì mình tận dụng luôn cái nước đó để mình trần cái lạp xưởng kia, để cho cái phần mỡ nó hoặc là cái phần bụi bặm ấy nó ra hết ra ngoài đi. Sau khi mà chín cả trứng và lạp xưởng rồi thì các bạn rửa sạch sẽ đi để mình cắt trứng và lạp xưởng. Cả trứng khi mà mình tráng qua này thì nó sẽ dễ bóc vỏ hơn. Ở cái phần lạp xưởng ấy thì các bạn cắt ra làm đôi, sau đó thì cắt chéo. Miếng mỏng mỏng thì nó dễ cho vào trong cái bánh hơn, và khi mình gói thì nó không bị rách cái vỏ bánh ấy. Thường một túi bột này là mình sẽ làm được 12 cái bánh. Cho nên là hai cái quả trứng này thì mỗi quả sẽ là 6 cái bánh, nên mình cứ chia ra là thành hai quả trứng này là 12 miếng nhỏ đi các bạn. Hoặc là nếu mà các bạn nào mà không muốn ăn trứng gà này thì các bạn có thể làm trứng chim cút ăn cũng ngon, mà nó lại gọn tiện. Rồi bây giờ sang phần vỏ bánh nha các bạn. Như đã nói, tức là mình dùng cái hiệu của con gà trống đó. Thì trong cái phần này mình sẽ có là 1 cốc sữa tươi, 2 thìa đường và gói bột này thôi. Các bạn cho gói bột này vào trong cái bát to nha. Sau đó thì mình cho đường với cả cho sữa vào. Khi cho đường vào xong rồi thì các bạn nên đảo đều nó lên trước khi mà cho sữa vào nhé. Sữa thì mình cứ để đổ từ từ thôi, hết 1 cốc này nhưng mà các bạn đổ dần dần từ từ. Xong rồi cũng lại đảo đều lên thôi. Trước tiên là các bạn dùng đũa nha, sau đó thì các bạn dùng bằng cái găng tay. Xong rồi bước theo nữa thì các bạn dùng bằng tay thẳng luôn. Đây là dùng găng tay này. Bởi vì nếu không nó sẽ rất là dính vào tay. Mà lúc bây giờ mình đi rửa cũng chết, rửa cái tay ấy. Sau khi mà
mình đã đều nó lên rồi ấy, thì các bạn đảo nhào bằng cái tay thẳng trực tiếp của mình. Và khi mà cái bột mà khi các bạn ấn nó xuống mà nó tạo nên cái độ phồng á, nó phồng lên á, thì các bạn cho chút dầu ăn vào khoảng tầm 1 hoặc là 2 cái teaspoon nhỏ nhỏ. Xong rồi mình lại đảo nó lên, bóp đều lên. Có nhiều bạn thì dùng bơ hoặc là dùng margarine, và mình thì lựa chọn là dùng dầu ăn cho nó tiện. Công đoạn nhào bột này chắc là cũng phải chừng là 15-20 phút đó các bạn. Sau khi mà xong hết rồi ấy, thì các bạn đậy nó vào thôi. Xong rồi ủ khoảng tầm nửa 20 phút nữa. Rồi xong hết rồi đây các bạn. Thì cái bột sau khoảng 30 phút thì nó nở ra như thế này đây. Và nó rất là mềm. Và một gói bột này thì mình sẽ làm được 12 cái, cho nên mình sẽ chia ra đều là 12 phần bằng nhau. Cái phần nhân ở đây cũng vậy, mình cũng nên chia ra trước là 12 cái để cho nó tiện, cho nó dễ trong việc phân chia làm bánh, thì nó không bị thừa và cũng không bị thiếu, và nó đều nhau. Trứng và lạp xưởng cũng xong rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi gói nha các bạn. Ở cái đáy thì của bánh thì mình sẽ dùng cái dây nến này. Còn nếu như mà không có dây nến thì các bạn dùng bằng giấy trắng thường cũng được, nó cũng sẽ không bị dính đâu. Thì các bạn cũng cắt ra làm 12 phần bằng nhau. Nhưng mà mình đã dùng cái dây nến kia có sẵn rồi thì mình sẽ dùng cái đấy. Các bạn cũng có thể dùng một chút xíu bột, tức là bột làm bánh thường á, để dưới cái đáy cái thớt kia để cho nó đỡ bị dính giữa cái vỏ bánh. Thì khi mà mình cán bột ấy thì nó không bị dính. Nhưng mà đừng cho nhiều quá, không thì nó sẽ bị rất là khô. Đó, thì một cái miếng bột như là vừa nãy mình cắt khoanh ra ấy, thì mình cứ siết nó thành cái hình vòng tròn để khi mà mình cuộn thì nó dễ hơn. Mà cũng không nhất thiết là cần phải vành tròn quá, mà chỉ cần tương đối thôi là được rồi nha các bạn. Bây giờ thì mình cho thịt vào, cho cái phần lượng thịt mà như là vừa nãy mình đã phân chia đó. Rồi một miếng trứng và vài miếng, khoảng tầm 3 miếng lạp xưởng. Sau đó mình gói. Mình sẽ cuốn đều. Thường là mình lấy từ ở trong lòng ra, từ phía trong của mình ra. Rồi các bạn có thể cuộn theo vòng tay phải hoặc là vòng tay trái, tùy theo ý của các bạn. Cuộn theo một chiều thôi nhé, thì nó mới tạo lên những cái lớp mà vân vân đó, để tạo thành lớp xoáy đó các bạn. Rồi khi mà mình cứ xoáy theo cái vòng tròn đó thì nó sẽ đều nhau vào thôi. Rồi các bạn để cái dây nến ở xuống phía dưới và để cái bánh lên trên để nó không bị dính xuống nồi. Vậy thôi nha. Mình sẽ làm mẫu thêm một số bánh nữa nha các bạn. Mình gấp này, thường tạo thành những cái nếp gấp á, thì khi mà bánh nó nở ra nó sẽ tạo thành cái đường vân mà như là các bạn nhìn thấy ở trong các bánh bao á. Cứ gấp vào thôi, chừng khoảng tầm một nửa đốt ngón tay, tức là 0,5 cm đó. Cứ gấp theo cái đường vòng tròn đó. Và đến phần cuối cùng ấy thì các bạn nhúm nó lên thôi, như vậy. Thấy cái mộc nhĩ nó bị dính vào cái bánh nên mình phải vớt nó ra. Đó, xong rồi các bạn lại dùng cái dây nến thôi để xuống phía đáy. Các bạn cứ xoay vòng tròn như vậy. Và cầm cái bánh lên xong mình xoay. Rồi bánh 6 cái của mình đây. Tức mình chia làm 2 mẻ. Một là mỗi mẻ là 6 cái thì cho vào trong cái nồi nước nó dễ hơn.
Đây là cái nồi nước đun sôi của mình nhá. Khi mà sôi lên rồi thì các bạn mới cho bánh vào nha. Mình để một cái ở giữa trước này, để khi mà mình căn cho nó đều. Rồi các bạn cứ lần lượt cho 5 cái còn lại vào trong cái nồi này thôi nha. Các bạn để chừng 20 phút là được nồi bánh rồi. 20 đến 22 phút là bánh chín rồi đó. Thì lúc bây giờ các bạn vớt ra. Và lửa thì các bạn để mức medium nhé. Tại vì nếu mà để cái mức to quá thì nó sẽ bị vỡ cái bánh, nó nở miệng á. Xong rồi đấy các bạn. Sau 22 phút thì mình bỏ ra. Chúc các bạn làm thành công nha. Bye.